hít từ vào chuẩn bị thở ra từ xuống mình thăng xí của họ nào hít từ vào thở ra từ xuống từ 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 nào hít từ vào lấy thở ra xuống nào hít từ vào lên thở ra từ xuống một lần nào hít từ vào lên cô lên thở ra từ xuống last one nào hít từ vào chuẩn bị một hai cô lên ba bốn năm sáu thở ra từ 30 độ cô lên một hai ba bốn năm sáu chân lên đến từ xoay chân rotate to left từ trục chân xoay chân một trục chân hai ba của tốt cô lên bốn năm sáu bảy tám từ từ nhấc lại cô lên cô tám bảy sáu năm bốn ba hai một chục chân chân thang cô lên từ từ chân lên xoàng one by one lên 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ok nằm xoàng thì nào hít thở ra xoàng relax here phải lấy đầu thì nào hít thì vào lên thở ra từ xuống chân tay xuống đôi chân lấy nào hít thì vào thở ra từ xuống nào hít thì vào lên thở ra xuống nào hít thì vào đầu lên thở ra từ xuống nào hít thì vào lên vô lên thở ra từ xuống một lần nữa nào hít thì vào thở ra xuống last one now hít thì vào chuẩn bị hold it there hold it lên một chân phải lên hai ba bốn năm sáu thở ra xuống đôi chân nào hít thì vào lên từ từ hold it một hai ba bốn năm sáu thở ra xuống relax left chân phải lên trên môi lưỡi nào hít thì vào hai thì xuống one 2 3 4 5 6 this is 5 chân 5 1 2 3 4 5 6 từ từ ngược lại 6 5 4 3 2 1 từ nào hít thở ra xuống chân phải xuống từ từ đôi chân cô lên chân trái lên từ nào hít từ vào 1 2 chụp chân thang 3 4 5 6 thở ra từ xoay chân 1 2 cô lên cho 2 4 5 6 từ từ ngược lại 6 5 4 3 2 1 từ nào hít thở ra xuống chân thang lật chân relax here lấy đầu lấy từ nào hít từ vào xí cùng kho cùng thở ra để xuống đầu xuống chân thang nào hít từ vào lên kho cùng thở ra để xuống nào hít từ vào lên thì lấy thở ra để xuống nào hít từ vào lên thở ra để xuống hai lần chung một nào hít từ vào lên đầu lấy thở ra để xuống nào hít từ vào lên cô lên thở ra xuống last one nào hít từ vào đầu lên trung bình ho cùng 1 2 3 4 5 6 thở xuống chân thẳng lên 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 cô lên 3 4 5 6 7 8 9 10 của tốt thì nào hít thở ra xuống thở làm relax